Hello, xin chào quý anh chị và các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho quý anh chị và các bạn làm sao mà mình để cái xe này nó bị problem về cái xe Ford Escape 2012 2012 đó quý anh chị và các bạn. Máy nó là 2.5. Cái xe này là của em bà con của mình. Em gái này, em này nó chạy nó complain là nó nói là cái xe này chạy sometimes nó bị chết máy, không phải nó chết máy mà nó cái đèn ở trong cái luster cái dash này nè, nó không có nổi lên, nó tắt, hoặc là nó nổi lên mà tự nhiên đang chạy nó nổi lên quá chừng quá đất luôn, mà bật cái key lên đề nhiều khi không được thì nó sợ. Thì thật sự ra mà nói cái xe này đó, mà nếu mà đi lại tới tiệm mà nói cái đó không ai biết đường đâu mà sửa hết á. Ok, nhưng mà tại vì mình làm thì mình thấy những cái xe này nó có cái triệu chứng giống như vậy thì mình thay vô thì nó hết. Nhưng mà thì mình nghĩ cái xe này nó cũng gần giống như vậy, mình nghĩ là 100%, tại vì cái xe mà muốn quý vị anh chị và các bạn muốn đem tới người ta sửa thì cái nó một là nó bị hư luôn, hai là nó bị cái gì đó thì người ta mới biết đường người ta sửa, còn mà cái kiểu này không ai sửa được hết. Thì theo như cái kinh nghiệm của mình á là mình bị cái xe này nó bị cái ignition, nó gọi là cái ignition switch module, là cái này. Cái xe Ford này là most of the time là nó bị cái này, nó bị nhiều nhất là cái này. Cái một lát mình mở ra mình chỉ cho quý anh chị và các bạn. Ok, cái này phải order ở dealer, cái phạt nó nằm bờ đậm đây. Nếu mà quý anh chị nào mà có cái xe nào mà có trường hợp giống gì đó đang chạy mà tự nhiên cái đèn nó nổi lên, hoặc là nó sometimes nó đề không được, ok, là nó bị cái này. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho quý anh chị làm cái nào mà thay. Cái này nó hơi cực nhưng mà dễ làm lắm. Ok, về trước tiên là mình phải ra mình mở cái battery ra, mình đợi khoảng 5 phút đồng hồ, mở cái bên cộng mát á, cái negative á, mở cái ra mình đợi 5 phút đồng hồ, xong mình vô đây mình mở ra. Bây giờ mình hướng dẫn cho quý anh chị và mở ra rất là cũng dễ thôi chứ không có khó khăn gì. Đây là cái nào nó gọi là cái ignition, nó gọi là cylinder module or ignition switch module whatever. Mà nhưng cái này nó không có chìa khóa. Một lát mình lấy cái chìa khóa vào đây mình bỏ vô đây mình xài trả lời. Ok, bây giờ trước mắt tiên là mình mở battery ra. The second time là mình mở cái cover dưới đây ra. Cái cover dưới đây ra thì quý anh chị nhìn cái socket nó là socket số 6. Ok, bây giờ mình không thể là mình chiếu gần cho quý anh chị coi được, mình chỉ chiếu đại khái cho quý anh chị coi thôi. Bây giờ mình chiếu thẳng vô đây. Ok, thì khi mình làm thì quý anh chị chịu khó dòm. Ok, cái socket số 6 thì mình bắn ra cho nó lẹ, nó cái cover này nè. Ok, nó có hai con ốc này. Số này số 6 nó không vô, bỏ vô số 5,5 rồi. Ok, số 5,5 quý anh chị và các bạn, số 5,5. Ok, số 5,5 chứ không phải là số 6, sorry. Ok, nó có hai con ốc thôi. Giờ mình lấy nó ra. Ok, mình dùng cái screwdriver mình mạ nại nó ra. Screwdriver nhỏ cái này ở dưới đây mình kéo cái miếng này ra, cái miếng này cho nó rộng. Cái miếng này nó cover là thôi, kéo ra cho nó rộng tí cho nó dễ làm. Ok, kéo nó ra bỏ ra ngoài. Yeah. Xong. Cái miếng này, cái cover này mình nại nó ra thôi. Chỉ cái lên nè, không, lấy cái tay gị nó mạnh thôi chứ không cần gì hết. Lấy cái gì khóa ra. Ok, giật cái ra thôi. Dưới đây. Giật cái. Nó còn một con ốc nữa, sorry quý anh chị và các bạn, nó còn con ốc dưới đây nữa. Vậy là nó 3 con tổng cộng. Ok, nó 3 con tổng cộng hết. Giật cái ra thôi. Ok, giật cái ra cái cover này. Xong. Bây giờ trước tiên mình mở cái này ra là mình phải mở cái này, nó gọi là steering core. Ok, mình dùng cái Allen key. Cái Allen key này number 3 hay number 4 thôi, mình nại nó có cái lỗ ngay chỗ này nè. Ok, mình không muốn khó lắm, không muốn mua cái camera này cho quý anh chị và các bạn, rất là khó. Mình try mình chỉ thôi, nó có một cái lỗ nhỏ ngay trong này. Ok, thì mình thọt nó vô, mình dùng cái Allen key thì mình thọt, mình đẩy nó lên thôi. Nè, mình try coi thử coi. Rất là khó.
Kìa, nó lên rồi nè. Mình nãy nhẹ cái nó lên thôi, nó bung ra. Nó giờ nó không vô. Mấy bi phải đẩy lại. Đẩy nó xuống trở lại. Tại vì nó phải lên hai bên luôn mới đúng. Cái này nó lên con bên nè, mình đẩy vô trở lại. Đẩy nó ra. Đó, nó phải lên về hai bên này nè. Nghĩ là nó lên rồi đó. Xem what happened này. Should be coming out. Nó bị dướng cái gì nó không siêu. Đây mình bỏ vô trở lại đi. Nó phải lên hai bên thì nó mới ra dễ. Lên rồi sao nó không ra là sao? Nó hấp này. Cái bệnh này anh coi lý do tại sao mình nó lên rồi mà. Nó cụm kẽm này nè. Nó cụm kẽm thôi nè. Mình đẩy nó vô rồi mà nó siêu vô. Mình dùng cua tray vào mình nãy nó lên thử mo nó lên không. Đó. Clip nó thôi quý anh chị và bạn bung nó ra thôi. Yeah. Sau khi mình mở nó ra, nó có mấy cọng dây điện này. Ok thì mình lật nó, mở dây điện mình bóp nó ra thôi. Ok, mở cái này ra, anh lót cái dây điện ra. Ok, để mình lấy ra cho quý vị các bạn coi, bóp nó vô thôi nè. Mình dùng cái kìm này mình bóp nó vô, có hai cái clip nữa thôi nè. Ok, lấy cái này ra. Cái màu nó là không có sợ lộn, ok. Nó màu đen thôi. Xong rồi nó có một cọng dây điện ở đây là cái cần hon hay cái cây kèn thôi. Ok, chỉ cái ra. Nhưng mà just the horn. You know why? We should unlock this one. They have a lot of accessory. Kèn nằm đây thôi, tại sao nó không ra? Ok, mình dùng cái lỗ nhọn mình chọt nó ra. Should be coming out. Cái này là cái cọng dây đèn, cọng dây kèn thôi. Should be coming out, come on. Why you may have time like this? Thường á mình dỡ cái nhẹ là nó ra, mà thằng này tại sao nó không ra là sao? Ok, mình dỡ một lần nữa coi nó ra hay không. Interesting. Ok, problem là mở bên kia là too much work. Mở ở đây thì nó dễ hơn, nhưng mà tại sao cộng ra nó làm khó làm dễ mình vậy ta? Nó dễ lắm mà. Tọt cái lỗ này vô cái coi. Yeah. Should be coming out. Come on here. Tọt cái đầu nó làm khó làm dễ mình tí vậy thôi. Yeah. Cái này là quý anh chị các bạn nhớ là up đây nha, nó gọi là face up, ok. Bỏ nó xuống là face up, đừng có là face down. Ok, xong. Bây giờ mình mở cái phần nó gọi là cái tay lái này, mở cái ra, mình anh là trước khi mình mở cái này ra, mình mở cái anh dây điện nó ra. Ok, dây điện ngay chỗ này nó có cái plug thôi, plug nó vô ra. Ok, xong. Dây này thì để lại, cái dây này nó nằm bên cái bộ phận bên kia, chỉ có sợi dây này thôi. Ok, xong bây giờ mình dùng cái torch này
Nè cái clip này nãy nó bị dướng nè, tôi chỉ cho quý anh chị các bạn cái clip này nè. Đây có cái clip sắt là mình chọt mạnh lên là nó bung ra thôi, cái clip này nè. Ok, thấy không? Đẩy nó lên là nó bung lên thôi. Ok, bây giờ bắt đầu mình mở cái con ốc cái thoát này ra, thì để ý là 40 nhiều hơn để mình coi có đúng không, có chính xác không. Nó 40 too small, tôi nghĩ là 50. Ok, thoát 50. Để mình cho quý anh chị và các bạn coi. Cái này là nó cái special socket 6 khía này là 50 thôi. Ok, bây giờ mình dùng súng mình bắn nó ra cho nó lẹ, xong mình lấy cái tay lái này ra là mình mới thay được cái đó. Ok, dùng tension. Ok, tôi sẽ dùng cái tension tôi bắn ra cho nó lẹ. Ok, thấy không? Vậy ốc này nó không siết mạnh đâu nha. Ok, before mình lấy cái này ra, quý anh chị và các bạn phải mát nó nha. Bây giờ mình dùng cái này mình bắn nó, hoặc là mình lấy cái viết mình mát, nó có cái center nó mát đây nè. Giờ mình mát vô đây. Nó thật sự ra mà nói nó có cái master gear, nó không có ron nữa, nó gọi là master gear, nó có cái làm dấu hết rồi, mình không sợ ron nhưng mình mát cho nó chắc ăn. Ok, mát đây một chấm, ở đây một chấm rồi, nó có sẵn rồi. Ok, bây giờ mình lấy nó ra. Thì bây giờ mình bẻ nó ra, thường thường là mình phải dùng cái cảo mình cảo nó ra. Bây giờ không có cảo thì mình làm cái này thử coi nó có ra hay không, chưa biết. Ok, mình bẻ qua bẻ lại vậy nè, giặt qua giặt lại thử coi. Thường thường là phải cảo nó ra. Ok, nó ra nè. Ok, không cần cảo. Ok, kéo nó ra nhẹ nhẹ, nhẹ thôi, lấy dây điện ra. Xong cái phần này để mình nói rõ cho quý anh chị coi rõ. Cái này là mình đừng để nó xây nha, nó xây nhiều là ăn đá nó bị hư cái này. Nếu mà kỹ lấy cái thép nó lại. Nè, lấy cái thép này mình thép nó lại thì nó không có chạy tới lui, thì mình làm nó cũng dễ. Just in case chứ thật sự ra mình không có sợ nó. Ok, yeah. Just sợ nó chạy thôi, làm dấu nó thôi. Bây giờ nó có mấy cái torque speed nhỏ nhỏ ở đây, mình mở nó ra luôn. Mình không biết là bao nhiêu, cái size bao nhiêu để coi thôi, tại mình làm nhiều rồi thì sao tao mình quên, mình không nhớ nổi đâu. 15 coi bao nhiêu. Ok, nó 20 đó. Ok, giờ mình sử dụng cái 20, giờ mình không có 20. Nếu mà quý vị nào không có 20 thì sử dụng cái 15 nó nhỏ hơn tí cũng không sao, nó vẫn ra được. Bây giờ mình unlock mấy cái dây điện này ra nè, mình bóp nó vô. Mình chỉ cho quý anh chị các bạn coi. Mình đè, lấy cái con vít nhỏ mình đè xuống nè, bóp nó vô kéo nó ra, bóp nó vô kéo nó ra thôi, kéo nó ra một thằng. Ok, thằng bên hông này cũng kéo nó ra luôn, bóp nó vô kéo nó ra luôn. Tại vì mình không muốn giờ cái camera nhiều, sợ quý anh chị và các bạn nhìn nó rất là nhức đầu, mà hơn nữa không có ai nhìn hết. 3 thằng. Ok, vậy cái thằng này lát mình kéo ra sau. Bây giờ mình lấy cái này ra trước cái đi. Ok, một thằng. Ok, hai thằng. Mình lấy nó ra, mình để nó bên đây đừng cho nó xây thôi. Ok, giờ mình tiếp là mình lấy thằng này. Ok, mình lấy cái kìm mình dặn này ra. Ok, sau phần này nó có một con vít, lấy này kéo ra một con. Mình nhìn là mình thấy nó có một con thôi, ở đâu một con nữa. Anyway, thì mình lấy thằng này ra trước cái đi, nó là tôi nghĩ là cái số 5,5 luôn. Ok,
số 5,5, socket số 5,5 nha. Mình lấy cái mét mình vét cái cấp nó ra. Ok, bây giờ thử coi nó có ra hay không, nó dướng chỗ nào đâu không. Tôi nghĩ là nó sẽ ra. Nó như vậy thôi. Trên đây con nữa, trên đây con nữa quý anh chị, trên đây con nữa. Mình dùng cái súng bắn luôn cho nó lẹ luôn. Ok, 2 con coi còn đâu nữa không. Như vậy là dưới con nữa, 3 con, that's why. Ok, 3 con xong, lấy ra mình để qua bên luôn. Ok, bây giờ mình thay cái thằng này nè. Ok, before mình thay cái thằng đó thì bây giờ sao mình cho coi quý anh chị và các bạn coi cái con ốc quỷ này nè. Cái con ốc này nó rất là khó lấy ra, tại vì nó không có cái răng. Ok, bây giờ trước mắt là mình lấy cái anti thép này ra trước một cái đi. Mình lấy đồ mình khử nó ra nhẹ nhẹ thôi. Nó có mấy cái clip là mình khử nó ra nhẹ thôi, nó sẽ ra. Trước mắt mình lấy cái switch ra trước đi, cái ha này, cái cổng dây điện ra. Cái này nó clip vô thôi. Này hai bên là mình lấy nó ra thôi. Cái này nó gọi là, tiếng Anh nó gọi là pass e-transfer, pass transfer. Ok, pass transfer receiver. Còn không nó gọi là cái anti-theft system cũng được. Ok, hoặc là tiếng Việt Nam mình nó gọi sao cho nó chính xác. Security cũng chưa chính xác. Bây giờ mình dịch ra, nếu mà tiếng Việt Nam mình dịch không được thì mình dịch chính xác mình dịch không được, nhưng mình dịch sớm xác thì mình dịch được. Có thể là mình dùng cái từ cho nó đơn giản là gọi là security tí đi đó. Ok, cho nó dễ. Ok, security đi là cái này. Ok, security đi. So bây giờ mình mở ốc này ra. Ốc này nó không có gì hết, rất là khó mở. Bây giờ mình chỉ dùng cái búa với cái đục mình đục nó ra thôi, hoặc là lát nữa mình sẽ cắt nó. Để mình hạ xuống đây, mình cắt nó ngay chỗ này nè. Ok, mình cắt nó ra. Bây giờ mình đục thử coi nó ra, nó không ra mình tính sao. Xong rồi mình cưa nó. Tôi nghĩ là tôi cắt nó better hơn, nó hơi nôi thì chấp nhận thôi. Tôi sẽ dùng cái air rider này, tôi cắt nó cho nó có một cái ngàm, xong rồi mình kê cái vít mình vô, mình dặn nó ra thôi. Rồi cái này nó hơi văng nha các bạn nha, nhìn nè, hơi văng, nó hơi nôi. Mình muốn mà cái xe mình nó không có damage á, quý anh chị và các bạn co vào cái này lại, sorry, co vào lại. Ok, co vào cái dashboard lại. Ok, bây giờ mình cắt nó. Ok, sau khi mình cắt nó có cái ngàm gì đó, giờ mình lấy vít mình mở thử coi nó ra hay không. Nó phải ra, còn nó không ra thì mình ra. Ok, it should be coming out easy, that's it. Ok, so mình không cần mấy cái này nữa. Ok, bây giờ tôi lau tay sạch sẽ, đeo vào tay vô. Ok, bây giờ mình dặn cái đó ra. Có ốc nó lát mình reuse trở lại nha, mình không cần cái tay ốc khác. Ok, thấy không? Ok, bây giờ là cái chỗ này quan trọng, tôi chỉ cho quý anh chị và các bạn coi. Here, con ốc mình lấy ra rồi. Bây giờ ở trên đây nó có một cái clip này. Cái chìa khóa này giờ mình muốn sử dụng cái cylinder nó trở lại.
Thì bây giờ mình phải tọt cái lỗ này nè, nó có đây có cái lỗ nè, mình tọt nó xuống, mình đút cái chìa khóa vào trước cái đi. Ok, mình dặn nó qua vậy, mình dặn nó vô vậy đi. Ok, xong rồi mình tọt nó xuống, tại mình phải dặn vô rồi phải lấy ra được. Giờ tọt nó xuống đây nè, kia, tọt nó xuống, tọt ở đây, here. Tọt nó xuống vậy mới lấy nó ra. Come on, dặn nó qua răng. Ok, dặn nó qua một răng thôi, dặn nó qua một răng, dặn nó qua răng để nó xuống, xong lấy nó ra. Thử coi đúng không? Ok, mình dặn qua hết luôn. Thường là tôi dặn vậy, tôi lấy nó ra, tại sao nó không ra thôi. Nó cái cách nó lấy ra là gì cách đó thôi, ngoài ra không có cách nào nữa. Để mình dặn maximum thử mình lấy nó ra. Cũng không ra luôn. Yeah, bỏ vô đây, bỏ vô đây. Tôi dặn cái loại rồi tôi lấy nó ra cho nó dễ, có thế hơn. Ok, dặn vài răng thôi, giờ mình đẩy nó vô nè. Thường là tôi biết dặn vô về lấy nó ra thôi, chỉ có cách này thôi. Mà tại sao nó không ra tôi không hiểu. Nó phải dặn maximum này. Yeah. Thì là phải dặn ngay đúng chiều của nó. Ok, giật cái ra. Ok, nè thấy không? Giật cái ra nè. Ok, phải đúng cái chiều của nó là đẩy nó ra. Ok, bây giờ cái chìa khóa nó đang nằm situation cái này thì mình dòm cái ổ khóa này có nằm có đúng hay không. Tại nó nằm không đúng là mình nó nằm không đúng thì mình không có đầy được, lát nó không có đầy được. Giờ mình lấy thằng này ra, mình coi cái địa điểm của cái thằng cũ với thằng mới nó có giống nhau hay là không, cho quý anh chị và các bạn coi. Ok, hai thằng nó giống nhau hết, tôi nghĩ vậy. Ok, hai thằng nó giống nhau nè. Bây giờ mình ráp thằng mới vô. Thằng này là cũ nè. Ok, thằng này là mới, đang lát nó lộn. Ok, mình ráp vô đúng chỗ của nó mới vô nha. Xây cái hàm đúng vô đàng hoàng, xong rồi mình dặn vô ốc cũ trở lại thôi. Cái này nó gọi là cái ignition switch module, hoặc là nó gọi là cylinder module. Cylinder là cái này là cái cylinder, nó gọi là cái cylinder module chứ không có cái gì hết. Cái này mới gọi là ignition switch, để mình chỉ cho. Cái này mới gọi là ignition switch, cái này nó gọi là ignition switch, ignition key. Cái này nó gọi là ignition switch, nó giống như cái ignition switch thôi, nhưng mà nó module, nó whole thing. Bây giờ này nó nằm cái chiều này, nó có chỉ một hướng one way thôi nha quý anh chị và các bạn. Ok, mình đẩy vô coi nó vô, nó phải đúng chiều nó mới vô, còn không là nó không có vô nha. Nó phải đúng chiều, mình xây nó thôi. Nó vô đây thì mình xây nó mới vô, nó chưa có vô. Ok, mình coi nó đúng chiều nó. Đúng chiều rồi nhưng mà nó chưa vô, nó tại chưa nó đúng ngàm của nó. Đúng ngàm nó mới vô, còn không nó không vô. Giờ nó không vô, thường nó vô dễ lắm, chị em nó vô dễ, thằng này cũng nó vô dễ lắm, kỳ. Hoặc là mình chỉnh thằng này cho nó đi ngược lại một tí.
Ok, mình dặn nó ngược về đằng sau một tí. Ok, thì mấy bi đợt này nó sẽ vô vậy á. Ok, dặn ngược vậy là cái cylinder mình dặn ngược về sau một tí, tại vì nó bị trên á. Ok, giờ là xong rồi nè, mình lấy vô được rồi nè, thấy không? Rồi xong bây giờ mình ráp vô trở lại. Ok, bây giờ mình để đây, xong mình lấy nó ra đi, xong bây giờ mình ráp vô trở lại. Hồi nãy mình mở sao giờ mình nhớ cái này mình lắp vô cái này, nó gọi là security nè quý anh chị và các bạn nhớ không? Tôi bỏ cái security này vô trước. Ok, before mình bỏ nó vô, mình lắp nó vô trước đi, lắp mình khỏi mất công lắp. Ok, bỏ security này vô trước của mình, có quên chứ nghĩa đó. Ok, ok, xong rồi cái thằng security này xong rồi mình bỏ nó vô, clip nó vô. Mấy cái clip nó nằm ngay chỗ này, mình bỏ nó vô dặn cho nó đúng nha. Rồi xong thằng này, bây giờ mình mới ráp thằng này. Ok, thằng ngay chỗ này nó có wiper rồi nè, trên wiper lên nè, signal tôi nghĩ cũng nó luôn, nhưng mình thả nó vô thôi. Thì thằng này nó có 3 con ốc. Ok, mình dặn cho đúng vị trí 3 ốc của nó. Ok, ok, ốc bây giờ con ốc dưới mình dặn trước, ốc dưới nha, 5,5 nha. Ok, một con ở trên đây nó có một con, 2 con, xong rồi dặn con nữa là 3 con. Hai trên này con là 3 con, hai này có 3 con. Ok, xong thì mình bỏ thằng này vô, dây điện này vô, bỏ ngay vị trí nó có ốc bắt lại. Ok, nó có 2 con vít, nó có 2 con vít. Thằng này nó sẽ vít nha, nó sẽ cái thoát short 15 hoặc 20 nãy đó nè tôi nói đó. Ok, ok, thằng này dọn vào đây cho nó lẹ, em mất thời gian của anh chị. Ok, bên đây xong. Ok, bây giờ mình lấy cái này ra, mình ráp cái kia vô. Ok, bây giờ trước khi mình lấy ra dặn dây điện vô đi, để mình quên cái này là cho cái airbag đó. Ok, tiếng Việt Nam là cái gì tôi cũng không biết luôn, airbag là cái gì tôi quên, sorry. Ok, đằng sau nó có sợi dây, cái ignition cái wiper nó có sợi dây, mình cắm nó vô. Ok, xong. Ok, bây giờ mình ráp cái thằng kia vô, mình giật cái này, cái thép này ra thôi. Ok, mình ráp cái thằng người ta lái vô. Lòn lên đây, sợi dây nó nằm vậy. Ok, thằng này nó master gear thì mình không có sợ nó trật rồi. Ok, nó không có vô ron được, nó phải ngay đúng vị trí của nó mới được. Xong, make sure sợi dây điện này nãy nằm ở đây, gắm nó vô liền để quên. Xong, thằng này là airbag này, xong đã set. Giờ mình dặn ốc này. Ok, ốc này thật sự ra nó cũng không có dặn cứng mấy đâu, dùng súng bắn nhẹ nó vô là được rồi. Nếu mà quý anh chị mà kỹ ra đó, lấy cái kia double check là siết nó lại, lấy cái rack cho siết nó lại, nhưng mà tôi làm tay thì siết nó lại. Cái này là cái cũ nè, thì tôi lấy tôi dục để quên nó mà ráp cái cũ cái mới ra nó lộn xộn. Cái này cái cũ nó có mát này. Ok, xong phần này, bây giờ mình ráp phần này vô là xong. Ráp phần này vô đi. Yeah.
Ráp này mình ráp cover trước, mình ráp cover trước nó dễ hơn. Anh lấy ra hồi nãy đó là mình ráp cái cover trước, tại vì bây giờ nó còn trống vậy mình ráp cover trước rồi lại có chuyện gì mình còn ráp được. Đây mình bỏ cái cover này vô đi. Ok, bỏ vô cho lại cover này nó thì dễ rồi. Ok, bây giờ tha mình bắt luôn thằng dưới này, xong mình bắt thằng trên là ốp vô là xong thôi. Mình lấy dùng cái socket nhỏ này bắn nó vào. Một thằng, hai thằng, ba thằng. Ok, giờ trước khi mình bắn nó đó, bắt này vô trước cho nó bé rồi. Căng xuống, ráp lại. Có cái ngàm của nó, anh chị bóp nó vô thôi. Ok, bóp ngay khớp này nó vô thôi là xếp xong. Bây giờ mình siết cái này cho nó xong luôn. Một thằng, hai thằng, ba thằng, siết này là luôn. Mình bắt thằng này vô nó là xong. Thằng này nãy nó banh rồi mình bóp sơ nó lại một cái. Ok, cho nó chắc ăn. Đi. Giờ bỏ ai bác cho lại. Dặn này vô trước đi. Thằng này nãy nó kiếm mình half time, giờ mình làm cho nó vô trước đi. Ok, xong. Xong mình vô này. Hai thằng này là không bao giờ lộn được nha. Quý anh chị và các bạn mà gắm thằng lộn vô thì nó không bao giờ nó vô. Ok, chỉ có one way thôi. That's it. Sao không bao giờ sợ lộn. Ok, xong rồi mình ráp nó vô. Đẩy nó vô thôi chứ không có thì móc gì hết. Ok, that's it. Xong. Bây giờ mình bắt chìa khóa, bắt cái battery vô, mình đầy máy thử coi nó nổ không là ok. Còn nó không nổ là big problem, nhưng mà mình nghĩ là nó sẽ nổ thôi, không có vấn đề gì cả. Ok, bắt battery vô. Ok, xong. Coi như là nhiệm vụ của mình đã hoàn thành. Bây giờ mình ra đây mình chào quý anh chị các bạn là xong. Ok, coi như là cái phần này là mình đã thay xong cái phần nó gọi là cái ignition cylinder module. Cảm ơn quý anh chị và các bạn đã dành chút thời gian để theo dõi cái video của mình. Cảm ơn quý anh chị và các bạn rất nhiều. Hẹn lại quý anh chị và các bạn cái next video. See you next video. Ok.